trở lại với Lisa Channel, và ở video ngày hôm nay chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm quyển sách ngôi nhà của Việt nha. Đầu tiên chúng ta sẽ bắt đầu ráp theo từng căn phòng trước nè. Và ở phần này, cái chỗ tivi màu trắng này chúng ta sẽ sử dụng dao rọc giấy để cắt đi nha. Và các em có thể nhờ người lớn giúp các em làm bước này nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong nè và băng keo hai mặt để dán lại tất cả những đồ dùng vào trong căn phòng nha. Và các căn phòng còn lại chúng ta cũng sẽ làm lần lượt và tương tự như vừa rồi nhé. Cũng sẽ sử dụng băng keo trong và băng keo hai mặt nè. Tiếp theo chị sẽ hướng dẫn cho các em ráp cái xe ô tô này lại nhé.
Còn đây là chị đang gắn cái hòm thư vô nè. Như vậy là chúng ta đã lát xong tất cả những cái đồ dùng vô trong các căn phòng rồi nè. Tiếp theo là chúng ta sẽ bắt đầu dán cái trang này. Chúng ta sẽ lựa hai trang giống như của chị nè, và sử dụng hồ dán hoặc là băng keo hai mặt để chúng ta sẽ dán hai trang này lại với nhau. Các em cũng sẽ làm tương tự như vậy đối với trang còn lại. Và để ghép căn nhà này lại thì chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong. Còn đây là tủ quần áo mini nè, chúng ta sẽ sử dụng băng keo hai mặt ở mặt đằng sau của những cái bộ quần áo này. Sau đó chúng ta sẽ gắn vào trang giấy với những phụ kiện nè, hoặc là đồ cài tóc, hoặc là những bộ đồ dành cho mỗi thành viên trong gia đình theo một trang khác nhau nha. Vậy là chị đã hoàn thành xong rồi. Bây giờ chị sẽ sắp xếp bố mẹ vịt vào bên trong chiếc giường và vịt con và Trăng nằm trong chiếc nôi nè. Bây giờ các em hãy làm thử nha. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.